đúng rồi. Thế mà không được. Đúng rồi, đang lên. Lên. Đây, hai là điều chỉnh xoay ở bên nào cái là cái lôi. Đấy, đẹp rồi đấy. Trời ơi, lướt ván rất nhiều sướng nha. Đi về đang ở Hawaii. Ở đây nha mày, đi ra vô đây nha mày. Quên em không bị thâu. Anh Hoàng biết còi đi. Ê, quảng trường bóng ra kia mày. Đây, đồ ơi, đập đi. Cứ đào phỏng với chị anh Hoàng. Như đi tắm biển luôn, tắm tay các kiểu. Thế nào vậy? Nhanh lên qua. Dây lên anh con đi. Bọn nó cầm đà rồi. Rơi rồi. Chạy em. Rơi rồi. Thôi, một thằng ngồi thôi. Nào. Đéo có gì Được khó rồi. ta. Được rồi. Từ từ. Cầm dài dây ra. Đừng ngồi chỗ đấy đây. Rồi. Lên đi. Cầm dài dây ra. Mày ra vào giữ nó vào, giữ hai bên. Ăn thua thì xong rồi bên Tây, mình học Tây luôn. Quấn vào tay ấy, nó tuột đấy. Ăn lồi à. Anh ấy không đặt chân do giữ được cân. Đây là đứt cờ. Sau khi Đức cảm thấy Việt Nam thua cuộc nữa. Anh ngồi đây nó chả chạm cho ra xuống. Nó để chỉnh ra. Chạm rồi. Có chạm rồi. Rồi lên đi. Đạp chân căng nha cho cái pha về. Rồi đi nhanh lên. Nó bảo đi nhanh lên. Không quan trọng là thắng hay thua đâu. Không. Hết chỗ có nước chưa? Quay đầu đi. Cái này nó sâu rồi. Đi ra sướng nhất mày nhá. Không mang cái bung này cái xô đi anh ạ. Nhanh lên anh. Nhanh lên. Nhanh Ngã cắm đầu. Cắm đầu nước luôn. Từ anh ạ. Mày cầm dài dây ra sát xe đấy. Cứ đi từ từ ra thả dây. Cầm căng ra luôn đi. Mày ngồi đây mày cầm cờ đi. Rồi đi từ từ anh ơi. Từ từ thôi để nó căng dây đã anh ạ.
đạp chân chắc lại Ê, thẳng cái dây phao ấy, ghim cái dây phao rồi đỡ là xoay phao, ghim cái dây xuống, ghim cái dây xuống, em ghim cái dây phao đấy. Thế đúng bài rồi. Thế hôm nay là sao sập nhỉ? Chỉ cần có lý do thôi nha mày. tí nữa và ra hết tin. Này cô này được chơi được. Sao cho em tạm nhiều ấy? Ê, đi ra quanh em đi. Hai em ôm về phòng phòng thì quên đeo cầm cái lồi đi nè. Chắc mà mang lấy cái lồi đi. Tao làm ơi. Về lấy cái cung đi. Lấy cái con ra. Lấy cái lồi. Lại lông á mấy hả? Việt Nam, Hồ Chí Minh. Việt Nam, Hồ Chí Minh. Tôi lông nào? Ôi giời lại tuột rồi. Cô. Mày làm đi. Lấy cái con đi. Tuột dây rồi. Quấn vào bánh rồi, quấn vào bánh rồi. Tiến lên đi. Tiến lên đi. Cái con mình đi ra đi. Đéo xoa. Lấy cái xoa. Còn sao ơi anh ạ. Mắc tôi, mắc bánh tôi. Mắc rồi. Lấy cái tôm đây, cái xoa đây anh ạ. Lấy cái tôm đây nữa. Mắc rồi. Không cầm đi. Lấy không vào ơi. Lấy đâu? Nó bị xẹp ơi. Nhưng mà cái này được rồi. Chơi đi. Anh nhẽ là cái chỗ dưới đây. Anh sát đây quá. Nó đen nó gì rồi. Anh qua người lông quá. Tầm này nó rút mẹ nước rồi. Được chưa? Kéo ra chưa? Được rồi. Rồi anh ơi, chơi đi anh ơi. Làm đấy có lực hơn. Lại quay. Đây, đi đây. Đặt chân nào, ôi. Đi từ xuống. Chân đập sang đây. Bắt ăn mùa lướt lũ. Ôi, đánh luôn, nó đánh của anh em vẫn rất là cao. Xuống nhá, làm cái xuống hơn nhỉ? Làm cái xuống hơn. Đường đây em phải biết đường của Việt Nam, Hồ Chí Minh. Đây. Việt Nam. Đấy, chỗ này nước lông rồi. À, nước sâu rồi. Ăn thua gì so với bên Tây đúng không? Bên này rồi đây là bên lưới bán thôi, mình đã biết lưới bán các bạn ở đây là không lưới bán được. Lưới bán thì nó cũng mặt thôi. Đây là thôi mình quay lại từ biện pháp vào lưới vào. Anh chờ đây không? Phải cầm cái lô hay cái mâm ra đây nữa là mình không được. Nó đúng rồi. Bục chưa? Bục phao chưa? Sao cảm thấy thế nào? Anh Quang ơi, tôi rồi đi vào đây bục phao rồi. Nó chỉ bị xẹp hơi thôi. Thủng đáy, thủng sườn. Đây,
đâu ở sườn Thủng ở sườn thôi, át thủng ở đáy thôi. Nhưng mà nước không vào đâu. Nước không vào. Nước không vào. Nước không vào. nước không vào anh em, nước không Ê, vào. rẽ phải lên, rẽ phải sâu rồi. Phải sâu hết rồi. Anh em có sao? Ngồi đội bóng đội tuyển Việt Nam. Xoang lồi chảo búa đâu rồi, cổ trương phải biết thế. Anh em nào cập nhật tình hình Việt Nam thắng hay thua kìa. À quên đúng rồi. Anh em cho biết được tình hình Việt Nam thì cố gắng thua nào tôi lúc nào tôi đang ở đường Minh Khai không? Thằng này làm hưởng vãi. Làm hưởng vãi. Lát nữa. Anh phải cho nó nhanh tí cho nó hết hưởng luôn. Nhanh đi. Nhanh rồi lại xâm mặt chết cụ mày. Không làm đâu nhỉ, làm xong rồi chẳng nữa đâu ra. Xong rồi sao anh này, xong rồi tiếp tế đến rồi. Cảm nghĩ đến làm với đội tuyển Việt Nam thì mà bán đâu. Cố lên, không chết mày bây giờ. Càng mạnh lên trên máy giờ này. Càng mạnh lên. Càng mạnh lên. Càng mạnh. Đây là một chị đi xe ga đang rất cố gắng lên ga để về phố. Tay nó đang không nhanh lắm. À thế à. Đường này có sâu hơn một chút nữa. Số hưởng này. Đây là trục đường Minh Khai. Làm tôi nhé, làm tôi. Đâu anh Tuột bao tuột. Bắc Giang bạn ơi, kéo dây lên. Bắc Giang, anh em Bắc Giang ở. Sau khi Việt Nam thì thua 3-0, nhưng mà tinh thần anh em vẫn rất cao. Không quan trọng ai người thua. Quan trọng là anh em mình thua thôi. Được không anh? Được không? Được rồi đi anh ơi. đi. Nào báo không? Xoay phao đi. Mặt rất nghiêm trọng. Mà thằng này không hưởng được như thằng Đức. Tương đã. Chả nhìn thấy cái thằng cầm phao đâu cả. 15 người theo, 80 người theo. Quay em Quay đây. Đây đang có 1.500 rồi, Việt Nam Hòa rồi. Phải có Việt Nam Hòa. Ôi, Việt Nam Hòa rồi à? Nhiều ấy. Mày hay hòa quá. Anh em cho biết là tình hình tỷ số Việt Nam với cả Hàn Quốc bây giờ là bao nhiêu nhỉ? 4-0 rồi bạn ơi. Anh em không cần xem nhưng chỉ cần đi cổ vũ là được rồi. Anh em chỉ cần có tinh thần thôi, không quan trọng là tỷ số. Quay đầu lên. Có xong rồi của Nam đâu ra. Kéo con đi ra này. Con chó đang chạy ra kiểu gì thì nó học con chó chơi cùng giờ. 3-1 rồi, 3-1 rồi anh em. Nhất Đây là con chó 3-1 lên. rồi. Nhất con chó về làm. Ta lại tí nữa. Ôi anh này, thằng này rất có kinh nghiệm mà chèo lái nhá. Lái ghê ấy. Rất là tốt. Kinh nghiệm chèo lái rất tốt. Mấy anh em ở bên kia ra, mấy anh em đi sau là in thế. Quay ghê. Được không em? Mình học kéo tay ấy. Mình phải thể hiện là mình không thể thua tay được. Việt Nam mình không thua tay được. Ở Bắc Giang em ơi. Phố Bắc Giang. Ô qua là không có Bắc Giang. Không hô này, hô đây cho nó vào đấy. Việt Nam, Hồ Chí Minh. Việt Nam, Hồ Chí Minh. Việt Nam, Hồ Chí Minh. Anh phải cầm, anh phải bấm coi to là của anh bé quá. Coi cháy rồi. Của anh bé quá anh Hoàng này. Coi hỏng rồi. Thấy mẹ coi rồi. Coi.
xoong lồi của mình vẫn chưa đến, phải có xoong lồi nó mới được một cái. Đập cho nó cái vào đầu này. cho cái mà Ba ngồi sau Chết cha mày. xoong lồi nó mới ấy, nó vui. Quên lại đéo cầm cái xoong. Đây là rất nhiều là ban quay phim. Rất chi là nhiều ban tổ chức, rất chi là đông. Anh vừa kèm lên là học rồi. Đéo thấy học đâu. Đứng lên nào ơi, đứng lên nào ơi. Đứng lên, nước luôn. Vừa kèm lên là học rồi. Đây rồi mấy cái răng cô và đèn nó học rồi. Kèo con học kêu ấm thế. có kẹo ơi. Gõ toàn rồi. Em mượn được cô thì cô ở đây nó mới sôi động đấy. Nó có tinh thần hơn. Hai người mày làm gì đấy? Ê, này. Làm gì ấy? Như này cho Như này cho nó dễ à? Đây đây, lại cho này cái cờ. Lại, về đi. Lại. Về đây. phá tay. Con xì đỏ, không lên con xì đỏ. Yêu Việt Nam thì lỗi là mặc quần jean cũng đỏ luôn. Đây cờ Việt Nam đây, cờ đỏ sao vàng này. Lọt này nó yêu Việt Nam từ trong yêu ra. Rồi tí nữa anh ấy. Yêu Việt Nam từ trong ra ngoài luôn. Đây cờ đỏ sao vàng đây. Ôi. Bông trắng cốp. Mưa là sướng. Ở đây nó không bị xoong ở đây. Con bụng Cho không bà đây. Cho không bà đây. Trên này vui lắm. Việt Nam Hồ Chí Minh. Việt Nam Hồ Chí Minh. phải cho nó trôi phao, phải cho nó Kéo dậy. làm đang thua ba. Ô, về xe mình là thích sát thủ ba. Việt Nam Hồ Chí Minh. Ê, lấy cái biển thế liệu quá. Ai kéo chân đi. Đây tao kéo chân mày. Đây là tàu tiên mục bám phao. Đây đấy, nó bám ở đây. Đây là tàu tiên mục bám phao. Rồi đi nhanh lên, đi nhanh lên. Đi nhanh lên, đi nhanh lên. Nhanh lên. Bám đây. Đây Việt Nam mình là chỉ cần có lý do thôi, không quan trọng là tỷ số. Ở đây có Bắc Giang mà này. Ôi ôi. Đây là cuộc chiến. Ôi, trong kia là thủ môn mình chuyển xuống nhá. 3-1 rồi sao? Mày làm em nó giật cả mình. Anh ơi, nó về xe chạy bay vào đấy. Lên xe em ơi. Hay em gì cái à? Ôi. Bố bắt ra vào đây. Việt Nam ra đây nhảy múa luôn. Ôi dồi ôi. Bắt sang mình mà. Việt Nam Hồ Chí Minh. Đóng cao lên đi. Việt Nam Đằng sau một anh lên nhiều đuối hát bài. Mát thật đấy. Con ra mình ăn biển em ơi. Xong ra ngoài để ngoài nó trong luôn. Ôi đây nổi dòng đấy. Ôi. Đừng có ra.
Thua rồi. Thua rồi. Đây cổ động viên quá thích. Bắt đầu Việt Nam. Bắt đầu thì Thua rồi đi về đi. Vừa rồi. Thôi quay đầu là bờ, quay đầu là bờ. đâu là bò. Đất này anh ơi. Thua anh ơi, thua rồi. Thôi về đi, Việt Nam thua rồi. Hai thằng này nó mệt rồi. Về rồi, quay đi. Quay đầu đi, quay đầu đi. Thôi đau hết cả giọng rồi. Mưa rồi, tôi đi về đây. Cổ vũ đội tuyển Việt Nam thế nó đủ rồi. Tôi cho kiếm Nào. yêu Việt Nam vừa. Thôi mày bơi về đi.